Đây là hiện tượng máy in bị tróc bù lụa. Nguyên nhân là vì cái con dán vào người dùng không biết, cho nên in là nó kéo theo giấy vào dẫn đến là tróc bầu lụa. Để xử lý bằng cách đó là chúng ta sẽ thay cái bầu lụa của cái máy in 2900 này. Nên mở ốc đằng sau này là nhiều lúc rất khó mở. Tiếp theo này bỏ tô vịt vào đây nè, bắn một phát. Mình mới mở toán cả. Kiếm 100.000. Như là hay có dặn rồi là cái con cắt tóc máy lung tung, như cái máy in nó phải đầy lại đang trúc ở trong kín không biết. Cát sỏi mà nằm ở trên giấy các nó cũng bị Cắt sỏi nhiều cái đờ bì hơn này.
youtuber kênh giáo viên làm nghề chứ không làm. Đây là hiện tượng bị con cắt tóc nó vào này. Cái chân của hắn là sắc nhọn cho nên vào cái là gặp cái bù lùa nên là bó lùa rất mỏng dẫn đến nó bị tóc luôn, đứt đôi luôn. Thấy không? Đơn giản. Mua về từ thấy bị lô ép luôn. Cái đó lùa này là không phải là cái lưỡi cách nhiệt mất hả? Còn thì bị, nhưng mà cái này thì không can chi, dùng tốt. Đây, bây giờ thấy cái này dùng bận rút ra. Khét. Lùa thấy loài cơ bản tốt, lời tốt. Thì thay thì chú ý cái đầu đen này, đầu đen này là phải giấu vào được này, giấu vào đây này. Đấy là cái kéo. Đầu đen hắn gọi cái khắc. Có trái có phải trong vì nó lắp bếm không được. Dàn vậy thôi.
làm thì không biết chứ, làm rồi thì thấy đơn giản. Mua về tự lắp. Trong đoàn mà thì tạo ra lắp được vào này cũng một quả tin tin. Dẫn đan rổ. Cái này chính là nhiệt đã phải không? Nhiệt không có nữa. Lột ép. Có khí và nhiệt. Nó nằm trong trích chứ hả? Nó cắt trích chứ. Đúng rồi, nhiệt là ở trong cắt trích. Trong hộp mực. Cái này thì nhắm mắt mới cầm vậy chứ. Thấy vừa là cầm. Không biết chứ không cầm được mà, bởi vì là hẳn Có kích cỡ riêng. hẳn ngồi cái lỗ của hẳn nên có cái nữa riêng. Tầm tạm vào thôi, đơn giản. 300.000. Cái nhưng mà mất thì lại cái con ốc nhỏ nhỏ vằn vô được.
vừa tạo cắt tích để thay hộp mực á. Thay cận. Để vào trong luôn. Như vậy là sau khi thay thì đã rất đẹp, bản in rất đẹp.